Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày. Trước sự hiện diện của hơn 100 tàu hải quân núp bóng dân sự ở Biển Đông và hàng loạt hành động trái phép khác của Trung Quốc, Philippines vừa quyết định gửi 3 công hàm ngoại giao mới tới Bắc Kinh để phản đối. Cụ thể, theo báo Inquirer đưa tin, Ngoại trưởng Philippines ông Teodoro Locsin Jr. hôm nay, 30 tháng 9, đã chỉ đạo Bộ Ngoại giao nước này gửi 3 công hàm ngoại giao tới Trung Quốc để chống lại các hành động trái pháp luật của Bắc Kinh ở Biển Đông. Theo Ngoại trưởng Locsin, Philippines phản đối sự hiện diện tiếp tục của các tàu cá Trung Quốc, các hạn chế không ngừng của Trung Quốc đối với ngư dân Philippines và các thách thức qua sóng vô tuyến mà Trung Quốc thực hiện bất hợp pháp nhắm vào các cuộc tuần tra hàng hải của Philippines. Tuy nhiên, ông Locsin không nêu thêm chi tiết về thời điểm diễn ra những hành vi trái phép trên. Đáng chú ý là mới đây, đài ABS-CBN còn dẫn lời Hội đồng An ninh Quốc gia Philippines ngày 29 tháng 9 cho biết vẫn còn khoảng 150 tàu Trung Quốc hiện diện ở biển Tây Philippines, tức phía đông Biển Đông. Theo lời của hạ nghị sĩ Rufi Biazon, đây là những tàu lớn có phạm vi từ 30 đến 60 mét. Tuy không có vũ khí nào bị phát hiện trên tàu, song chúng được coi là tàu của Hải quân Trung Quốc. Dù nhìn bên ngoài chúng là tàu dân sự, nhưng chúng có thể đang thực hiện một số nhiệm vụ chiến lược đối với Trung Quốc, ông Biazon nói thêm. Theo báo Rappler, 3 công hàm mà Ngoại trưởng Philippines chỉ đạo hôm nay là động thái mới nhất, thêm vào số 158 công hàm khác mà nước này đã đề trình để phản đối Trung Quốc dưới thời chính quyền Tổng thống Rodrigo Duterte. Ở một diễn biến khác có liên quan, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana vừa tiết lộ Trung Quốc từng ra mặt phản đối nước này thúc đẩy xem xét lại hiệp ước phòng thủ chung với Mỹ. Phát biểu với hãng tin Reuters hôm nay, ông Lorenzana cho biết cựu đại sứ Trung Quốc đã đến gặp ông và nói thẳng thừng rằng xin đừng động đến hiệp ước phòng thủ chung, hãy để nguyên như vậy. Theo Reuters, ông Lorenzana tỏ vẻ ngạc nhiên, chỉ nhìn lại vị quan chức Trung Quốc và mỉm cười. Vì Bộ trưởng tiết lộ thêm, cuộc nói chuyện trên diễn ra hồi năm 2018. Căng thẳng giữa Manila và Bắc Kinh leo thang vào đầu năm nay sau khi phía Philippines phát hiện sự hiện diện của hàng trăm tàu dân quân Trung Quốc tại đá Ba Đầu, thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Hồi tháng 8, Bộ Chỉ huy miền Tây ở Palawan cho biết máy bay Philippines đã nhận được cảnh báo vô tuyến của Trung Quốc ít nhất 218 lần, trong khi các tàu của Bộ Chỉ huy đang tuần tra tại Biển Đông. Ngoài ra, Trung Quốc cũng bắn pháo sáng ít nhất 5 lần trong tháng 6, khi các máy bay quân sự của Philippines đang tiến hành tuần tra an ninh ở khu vực. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật thêm những điểm nóng ở các bản tin tiếp theo. Còn bây giờ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Hãy giữ kênh và theo dõi cùng với chúng tôi. Thưa quý vị, truyền thông hôm nay đã đưa tin quân đội Mỹ và Trung Quốc đã kết thúc 2 ngày hội đàm cấp cao, trong đó nhấn mạnh sự cần thiết phải duy trì liên lạc giữa hai bên. Theo Bộ Quốc phòng Mỹ, hai nước đã thảo luận thẳng thắn, sâu sắc và cởi mở về một loạt vấn đề ảnh hưởng đến mối quan hệ quốc phòng Mỹ-Trung Quốc. Mặt khác, một vị tướng Trung Quốc vừa qua đã không ngần ngại thách thức không quân Mỹ so tài trên trời cao. Tại sự kiện Air Show China, ông Wang Wei, Phó Chỉ huy Không quân Trung Quốc khẳng định, quân đội Trung Quốc hoàn toàn đủ năng lực và tự tin để đảm bảo an ninh quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ. Nếu họ không sợ sức mạnh của Trung Quốc, chúng ta hãy gặp nhau trên bầu trời. 6 máy bay quân sự Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan hôm qua 29 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập lần thứ 26 trong tháng này. Điều đáng nói, lần này Trung Quốc đã cho xuất kích 5 chiếc cường kích J-16 thế hệ 4.5 và một máy bay trinh sát điện tử Thiểm Tây Y-8 áp sát vào góc Tây Nam của ADIZ Đài Loan. Cũng nói về Đài Loan, Trung Quốc vừa tuyên bố kiên quyết ngăn chặn bất kỳ nỗ lực nào của chính quyền Đài Bắc nhằm liên kết chặt hơn với Hoa Kỳ cũng như là dần tiến tới độc lập. Bà Yu Fanliang, phát ngôn viên văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc, nhận xét như vậy khi bình luận về đề xuất của Washington về Đài Loan tham gia tập trận vành đai Thái Bình Dương 2022. Chuyển sang một thông tin về Triều Tiên, nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho biết ông sẵn sàng nối lại đường dây nóng liên triều trong tháng 10, vốn đã bị đình trệ chỉ từ tháng 8. Tuy nhiên, theo ông Kim cũng chỉ trích Mỹ muốn đàm phán nhưng không hề thay đổi chính sách hiếu chiến đối với Bình Nhưỡng. Bà Kim Yo-jong, em gái quyền lực của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, vừa được bổ nhiệm vào Ủy ban Quốc vụ Triều Tiên. Đây là cơ quan có vai trò tối cao về hoạch định chính sách quốc gia do ông Kim Jong-un làm chủ tịch. Trong các thành viên mới của cơ quan này thì bà Kim Yo-jong nổi bật hơn cả vì là gương mặt nữ duy nhất và có tuổi đời trẻ nhất. Liên quan đến thỏa thuận an ninh AUKUS của Mỹ, Anh và Úc, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị mới đây cũng đã lên tiếng chỉ trích thỏa thuận này sẽ gây tổn hại nghiêm trọng đến khu vực. Theo ông, AUKUS sẽ làm bùng nổ cuộc chạy đua vũ trang, nguy cơ
phổ biến vũ khí hạt nhân và làm trỗi dậy tâm lý chiến tranh lạnh. Song song với những lời chỉ trích thì Trung Quốc gần đây liên tục tổ chức các cuộc gặp cấp cao với Malaysia. Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Saifuddin Abdullah, Ngoại trưởng Vương Nghị khẳng định Trung Quốc và Malaysia là hai nước láng giềng gần gũi, đối tác cùng nhau tìm kiếm sự phát triển, những người bạn luôn theo dõi và giúp đỡ lẫn nhau khi khó khăn. Mới đây, theo tờ Economic Times, dẫn lời quan chức an ninh Ấn Độ cho biết rằng hơn 100 binh sĩ quân đội Trung Quốc với hơn 55 con ngựa đã xâm phạm vào khu vực biên giới Parahoti của Ấn Độ và tàn phá nhiều công trình bao gồm một cây cầu trong ngày 30 tháng 8. Trong khi đó, thì quân đội Ấn Độ đã triển khai pháo tự hành có khả năng cơ động cao, phù hợp để tác chiến trên địa hình đồi núi, đưa tới các căn cứ gần biên giới Trung Quốc. Hôm 29 tháng 9 vừa qua, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết quân đội nước này cùng với lực lượng quân sự Mỹ và NATO đã diễn tập tấn công tại một thao trường ở vùng Lvov. Trong khuôn khổ cuộc tập trận Rapid Trident 21, Lữ đoàn đa quốc gia đã diễn tập một cuộc tấn công chớp nhoáng vượt qua chướng ngại vật dưới nước và chiếm các vị trí được chỉ định. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Một thành phố ở miền Bắc Trung Quốc đã giết chết 3 con mèo sau khi chúng có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và các phương tiện truyền thông địa phương loan báo hôm 29 tháng 9 khi nước này đang thực hiện nhiều biện pháp ngày càng nghiêm ngặt để ngăn chặn những đợt bùng phát mới. Còn tại đất nước láng giềng Campuchia, nước này chỉ còn 1,1% nữa là hoàn thành 100% tiêu chuẩn tiêm chủng cho người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên. Còn số người tiêm chủng đầy đủ cũng sẽ đạt 94%. Đây chính là một thành công lớn của chiến dịch vốn bắt đầu từ ngày 10 tháng 2 năm nay. Theo kết quả từ đợt thử nghiệm lâm sàng tại Mỹ thì vừa được công bố hôm 29 tháng 9 vừa qua, vaccine AstraZeneca có hiệu quả 74% trong việc ngăn ngừa bệnh nhân có triệu chứng. Con số này tăng lên 83,5% ở những người trên 65 tuổi. Thưa quý vị, cơ chế phân phối toàn cầu COVAX của Liên Hiệp Quốc, một chương trình nhằm đảm bảo khả năng tiếp cận vaccine công bằng cho các nước nghèo, đang được xem là ứng cử viên tiềm năng của giải Nobel Hòa bình năm nay. Hiện COVAX đã bị cản trở bởi tình trạng thiếu vaccine, nguyên nhân ban đầu do các quốc gia giàu có tích trữ quá nhiều. Và cũng tại Mỹ thì tại bang Illinois vừa ghi nhận một ca tử vong vì bệnh dại đầu tiên kể từ năm 1954. Được biết người đàn ông ngoài 80 tuổi này qua đời khoảng 1 tháng sau khi tiếp xúc với con dơi lọt vào phòng. Con vật được xét nghiệm dương tính với bệnh dại, nhưng người đàn ông từ chối điều trị hậu phơi nhiễm. Nguồn tin từ Reuters vừa tiết lộ các nhà cổ sinh vật học ở Brazil đã vừa phát hiện ra một loài khủng long ăn thịt mới, được cho là đã lang thang khắp đất nước khoảng 70 triệu năm trước. Loài khủng long mới này có tên là Kurubi itata, thuộc giống săn mồi hai chân với đặc điểm là chân khỏe và tay ngắn. Theo báo cáo, nó dài 5 mét và có một cái đuôi cứng cáp khỏe khoắn. Như thường lệ, xin được chuyển sang một số thông tin về kinh tế. Theo một nguồn tin thân cận, Samsung gần đạt được một thỏa thuận xây dựng một nhà máy sản xuất chip trị giá khoảng 17 tỷ đô la Mỹ ở Austin, Texas của Mỹ. Tuy nhiên, thì ông lớn ngành điện tử của Hàn Quốc vẫn chưa xác thực thông tin này và cho biết vẫn đang tiến hành thẩm định nhiều địa điểm khác nhau và chưa đưa ra quyết định cuối cùng. Theo một nghiên cứu của Deloitte, thì việc Netflix đầu tư vào Hàn Quốc cũng đã tạo ra một hiệu quả kinh tế khoảng là 5,6 nghìn tỷ won và hơn 16.000 việc làm trong tất cả các lĩnh vực liên quan đến ngành giải trí và sáng tạo nội dung. Các ngành công nghiệp khác như là thời trang và thực phẩm cũng đã thu về thêm 2,7 nghìn tỷ won. Mới đây, chính phủ Ấn Độ đã thông báo gia hạn tạm dừng các chuyến bay thương mại quốc tế theo lịch trình cho đến ngày 31 tháng 10. Theo báo cáo mới nhất của Tổng cục Hàng không Dân dụng DGCA, các hoạt động vận chuyển hàng hóa quốc tế bằng đường hàng không vẫn tiếp tục được khai thác. Theo Reuters, mới đây thì Polestar, thương hiệu xe điện của nhà sản xuất ô tô Volvo, đã công bố kế hoạch phát hành cổ phiếu ra công chúng IPO, sàn chứng khoán thông qua một thỏa thuận SPAC, hay còn được gọi là sáp nhập với các công ty mua lại mục đích đặc biệt. Volvo sẽ sở hữu gần 50% cổ phần của công ty được sáp nhập vào cuối năm nay và đã cam kết đầu tư thêm 600 triệu đô la Mỹ. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm đó chính là Government Shutdown 2021, nguy cơ chính phủ Mỹ bị đóng cửa. Thưa quý vị, tối 29 tháng 9 theo giờ địa phương, Thượng viện Mỹ cũng đã đạt được một thỏa thuận giúp chính phủ Hoa Kỳ tránh nguy cơ bị đóng cửa. Cụ thể thì CNBC đã dẫn lời ông Chuck Schumer, lãnh đạo đa số tại Thượng viện Mỹ, thông báo các thượng nghị sĩ đã đạt được một thỏa thuận về cấp ngân sách tạm thời và Thượng viện sẽ bỏ phiếu về dự luật này vào hôm nay. Trong viễn cảnh xấu hơn, nếu Quốc hội Mỹ không thông qua ngân sách liên bang trước nửa đêm ngày 30 tháng 9, thì đây sẽ là lần đầu tiên chính phủ Mỹ phải đóng cửa trong lúc đang ban bố tình trạng khẩn cấp vì đại dịch. Được biết là đề xuất này cũng bao gồm tiền cứu trợ, bảo và tái định cư người tị nạn Afghanistan.
Cảm ơn quý vị đã giữ kênh, và trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, mời quý vị sẽ cùng với FBNC đến thăm một buổi đấu giá đặc biệt ở xứ sở sương mù với những kỷ vật từ các bộ phim Hollywood đình đám. Prop Store, một công ty có trụ sở tại London và Los Angeles chuyên về đạo cụ, vừa mới thông báo là họ sẽ tổ chức một buổi bán đấu giá các món kỷ vật từng xuất hiện trên các bộ phim Hollywood. Từ tấm ván di chuột của Marty McFly trong Trở về tương lai đến chiếc mũ giáp nhân vật lính Stormtrooper trong series Chiến tranh giữa các vì sao, các đạo cụ với tổng trị giá 7,5 triệu đô la Mỹ sẽ xuất hiện tại cuộc đấu giá diễn ra từ ngày 9 đến 11 trong tháng 11. Trong danh sách các món đồ còn bao gồm cả bộ xương T-800 từ Kẻ hủy diệt 2 ngày phán xét, với giá bán khoảng 60.000 đến 80.000 bảng Anh, hay bộ vest của điệp viên 007 với giá khởi điểm khoảng 50.000 đến 70.000 bảng Anh, và thanh kiếm của Brad Pitt trong bom tấn thành Troy trị giá khoảng 8.000 đến 12.000 bảng Anh. Ngoài ra, một trong những món đồ đắt giá nhất trong kỳ đấu giá này là chiếc mũ giáp nhân vật lính Stormtrooper với giá từ 100.000 đến 150.000 bảng Anh. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.